Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh từ bột mì, mềm xốp bông mà đặc biệt rất là thơm luôn á. Bánh với sữa, mềm thơm mà tách lớp dễ dàng nè ha. Còn ngon hơn mình làm cái loại bánh mì ngọt. Dễ làm lắm, làm bằng chảo, không có cần lò nướng, ai cũng làm được hết trơn. Bây giờ mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây là mình dùng 250g bột mì đa dụng nè. Các bạn lường khoảng 2 chén lưng á. Bên đây là 150g sữa đặc nha, mình pha với nước sôi, 2 muỗng canh đường, thêm chút muối, 1 muỗng cà phê dung, men khô, men làm bánh mì. Đây mình dùng cái loại men này, đây là men ngọt không có cần kích hoạt đó. Các bạn sẽ cho hết 2 muỗng đường vô trong cái hộp, mình cho men vô luôn ha. Men này nếu mà các bạn sợ nó không có còn hoạt động thì mình có thể kích hoạt trước. Rồi sẽ cho hết cái phần sữa vô. Sữa này là mình dùng 2 muỗng canh sữa đặc pha ra để có được 150g sữa. Còn nếu các bạn không dùng sữa đặc thì mình dùng sữa tươi cũng được nữa. Sữa đặc thì ra cái bánh của mình nó sẽ mềm hơn. Và trong sữa nó cũng có cái độ ngọt béo quá. Mình khuấy cho nó đều lên. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi trộn sơn cái ha, cho nó đều vậy nè. Để ở trong cái hộp thì nó tiện lắm. Một chút nữa mình đậy nắp luôn. Sẽ cho hết 250g bột mì đa dụng vô. Cái loại này thì mình dùng từ 9.5 cho đến 11 protein. Các bạn trộn đều lên nha. Thì cái bánh của mình nó sẽ xốp mềm. Còn nếu mà mình dùng cái loại bột bánh mì thì cũng ngon. Nhưng mà cái độ mềm nó không có bằng cái loại đạm thấp. Trộn cho đều thì cái nước sữa nó sẽ phủ đều cái phần bột. Và cái hộp bằng nhựa này thì mình thấy bột nó cũng không có bị dính nữa. Xong rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi sơn cái ha. Mình chỉ cần nhồi sơ cho nó quyện thành khối là được à. Bột của mình nó sẽ mềm và nó hơi ẩm ẩm. Nhồi chút xíu là mình thấy nó sẽ quyện thành khối. Thì cái bột này nó sẽ hơi mềm ẩm chứ nó không có bị khô đâu. Mình trộn vậy thì bánh của mình ra nó mới mềm. Còn nếu mà trộn khô quá là cái bánh ra nó sẽ hơi cứng. Đối với cái bánh nướng mà thích giòn thì các bạn cho nó hơi khô. Mình quét lên trên mặt một chút xíu dầu ăn nha. Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Mình chờ từ 1 tiếng rưỡi cho đến 2 tiếng đồng hồ cho bột nó nở lên gấp đôi. Nếu như mà trời mát thì 2 tiếng. Còn trời mà nóng thì 1 tiếng rưỡi là được nó nở lên gấp đôi vậy là được. Rồi bây giờ sẽ lấy ra. Thì các bạn thấy bột của mình nó nở và nó có cái độ co giãn khi mà kéo ra nó không có bị đứt. Và nó cũng không có bị dính cái hộp nữa. Thấy làm cái hộp này nó tiện lắm. Có nắp đậy mà không bị dính bột. Bột còn nở tốt hơn so với mình làm bằng cái dụng cụ inox nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy khối bột ra. Rồi bây giờ mình sẽ chia bột nha. Không có cần phải nhồi lại đâu. Sẽ chia cắt bột ra. Rồi cái mình hạ vàng mỏng ra ha. Cho làm 2 cái bánh là được rồi. Mình sẽ cho lên đây là bơ thực vật để giúp cho bánh của mình nó thơm hơn. Và bơ để mình dàn mỏng giúp cho bánh nó tách lớp. Nếu mà không dùng bơ các bạn dùng dầu ăn cũng được. Bơ thì nướng lên nó thơm và cái bánh nó tách lớp ngon. Mình thêm lên đây là hành lá sắc nhỏ nhỏ đó. Các bạn cho lên, mình rưới đều lên trên cái mặt bột. Bột đã dàn mỏng rồi. Cũng dàn cái phần hành này ra. Hành này chút các bạn nướng lên nó thơm lắm. Kết hợp với bơ Còn đây là tỏi phi thơm nè. Cũng có cái phần dầu luôn. Mình cũng rưới đều lên trên bột luôn nha. Bột mà có bơ lên thì nó không có bị dính. Cho nên là các bạn dàn mỏng ra. Cái miếng bột của mình nó không có bị đứt. Và nó co giãn dễ dàng nè. Dàn cho nó thật là đều cái phần hành và tỏi. Rồi bây giờ sẽ cuộn cái mép bột lại. Cuộn cho nó mỏng mỏng vậy đó. Giúp cho cái bánh của mình nó có lớp. Một chút các bạn nướng ra xong khi mà mình xé ra nó sẽ có sợi sợi luôn. Nó ra những cái lớp. Một món bánh mì nướng chảo với hành tỏi và bơ thơm ngon mà dễ dàng. Sẽ cuộn tròn nó lại để tạo ra cái hình tròn cho bánh. Một chút các bạn nướng nó cũng dễ nha. Rồi vậy là xong rồi nè.
đè cho nó hơi dẹp một chút. Cái bánh kia thì mình cũng làm tương tự giống vậy đó. Nếu mà không ăn hành á thì các bạn khỏi cho hành vô. Mình sẽ làm nóng cái chảo với một ít bơ. Rồi bây giờ các bạn cho bột vô, mình dàn mỏng nó ra một chút ha. Nếu mà thích cái bánh của mình nó nở dung lên thì đừng có đè dẹp. Còn thích mà cái bánh nó hơi dẹp dẹp ra thì các bạn đè chút xíu. Và nhớ để mức lửa thấp nhất nha, để cho bánh nó chín từ từ, nó không có bị khét. Mình nướng thì nhớ đậy nắp lại để cho bánh nó chín kỹ ở bên trong. Khi nào mà thấy cái nắp nó có cái hơi nước bốc lên á thì các bạn nhớ kiểm tra nha. Nướng chảo thì nướng lửa nhỏ từ từ. Một cái ổ bánh này các bạn có thể nướng từ 10 cho đến 15 phút là nó chín. Với 250g bột thì mình chia ra làm 2 bánh. Mỗi một bánh là tương đương khoảng 1 chén bột á. Ra cái bánh cũng lớn lắm, nó có men nó nở ra. Lấy ra xong thì các bạn nướng tiếp cái bánh còn lại ha, thơm phức luôn á. 2 cái bánh mình đã nướng xong rồi nè. Có bơ thì nó thơm và nó bóng nữa. Bánh mì chảo với hành và bơ, vừa thơm ngon vừa đơn giản, ai cũng làm được ngay tại nhà. Không có cần dùng đến bột bánh mì, không cần lò nướng. Mà cái bánh còn ngon hơn cả bánh hamburger luôn. Ngon hơn cái bánh mì ngọt và cái loại bánh mì giòn. Không có cần phải nhồi bột cực công, các bạn chỉ cần trộn sơ, nhồi cho khói bột khoảng 5 phút là mình có được để ủ rồi. Bánh mì đơn giản mà ngon miệng, thơm lắm. Đây xé ra thì các bạn thấy cái bánh của mình nó có xớ nè, và nó tách lớp dễ dàng. Bánh vẫn còn hơi nóng. Bên trong rất là mềm và xốp, không hề bị chai. Xé ra ha, nhìn thấy nè, cái lớp ở bên trong mình cho hành và bơ á, cho nên là nó tách lớp dễ dàng. Mềm dữ lắm luôn. Bánh thì thơm phức, ăn có cái vị ngọt và vị mặn nhẹ nhẹ thôi, chứ không có quá nhiều. Kết hợp với thịt hoặc là chả lụa, hoặc là các bạn chấm thêm với bột cacao hay là bột sô-cô-la gì cũng ngon luôn. Sữa đặc cũng ngon luôn nha. Bánh này thì mình làm theo cái kiểu lạc lạc thôi à. Nó sẽ hơi có cái vị mặn mặn nhẹ nhẹ. Và thơm phức cái mùi bơ. Có thêm cái mùi hành nữa. Mình thấy ngon và đơn giản thì các bạn hãy vào bếp để thử nha. Đừng quên đăng ký kênh nếu như chưa đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.